Vào năm 2053, sau cuộc chiến cuối cùng, tỷ lệ phạm tội đã tăng hơn 800%. Và điều này đã gây ra một làn sóng quá tải cho hệ thống nhà tù. Để giải quyết vấn đề này, chính phủ đã đưa ra chương trình cải tạo ở chiếc hộp, thứ mà trong quá khứ bị coi là vô nhân đạo. Chương trình này bắt tù nhân phải chọn một trong hai phương án, họ có thể tình nguyện bị xử tử ngay lập tức, hoặc sống toàn bộ bản án của mình bên trong một chiếc hộp. Thức ăn và nước uống sẽ được cung cấp cho họ, tùy theo quyết định của những công dân hợp pháp mà họ đã phản bội. Nếu bất kỳ ai cố gắng trốn thoát, họ sẽ bị xử tử. Bên trong một trong những chiếc hộp này, một phụ nữ người Pháp đang vật lộn để sinh tồn, với vô số vết thương. Cô bị kết án 4 năm tù, và cô vẫn còn hơn 2 năm nữa. Bình của cô đã hết nước và khi cô kiểm tra cửa hầm, thay vì thức ăn, cô tìm thấy một lưỡi dao cạo. Sau một hồi do dự, cuối cùng cô quyết định bỏ cuộc và dùng lưỡi dao cạo để tự kết liễu. Trên một hòn đảo đá ở Úc, một loạt các chiếc hộp được tìm thấy gần bờ biển. Một ngày nọ, hai đứa trẻ đang chơi đùa và ném một quả bóng cao su vào một trong những chiếc hộp, khiến người phụ nữ bên trong tỉnh giấc. Tù nhân số 13 phát hiện ra tay và chân mình bị trói, vì vậy cô dùng răng để kéo sợi dây, cho đến khi cuối cùng cô tự giải thoát cho mình. Cô đã bị kết án 7 năm tù, và hôm nay là ngày đầu tiên của cô. Đột nhiên, một ánh đèn trên tường keo bíp và một cửa hầm nhỏ mở ra. Số 13 nhìn ra ngoài và thấy những đứa trẻ đang bỏ đi. Chỉ một giây sau, đèn lại keo bíp và cửa hầm đóng lại. Khi số 13 cầu xin tự do, một màn hình trên hộp được kích hoạt và một đoạn video giải thích cách mọi thứ hoạt động. Nó kết thúc bằng cách nói với cô rằng cô đang ở nơi cô chọn. Số 13 suy sụp và đập vào tường, trong khi thề rằng mình vô tội. Cô khóc và la hét, cho đến khi kiệt sức và thiếp đi. Một lúc sau, cửa hầm lại mở ra, vì vậy số 13 đưa bình của mình ra để lấy thức ăn, nhưng không có gì xảy ra. Sau đó, cô bắt đầu kiểm tra từng cm của chiếc hộp, kỹ lưỡng hơn với hy vọng tìm được lối thoát. Tuy nhiên, khi cô chạm vào một điểm quá lâu, cô bị giật điện nhẹ. Điều này không ngăn được cô cứ tìm kiếm cho đến khi không còn gì để làm. Nhiều giờ trôi qua, số 13 bắt đầu gặp khó khăn khi ở một mình với tâm trí của chính mình, và cào móng tay vào chiếc hộp, như hình thức giải trí duy nhất của cô. Trong khi đó, ở một chiếc hộp khác, một tù nhân khác đang tỉnh giấc. Bản án của cô là 2 năm, và cô vẫn còn hơn 500 ngày nữa. Đôi khi, cô nghe thấy một giọng nói hỏi liệu cô còn sống không. Một buổi tối, cô cố gắng tắt máy bảng điều khiển ánh sáng, hành động này ngay lập tức bị camera trong hộp phát hiện. Một tiếng chuông báo động vang lên, và một giọng nói thông báo rằng việc xử tử sắp diễn ra. Trước khi những thanh kim loại trên trần nhà bắt đầu hạ xuống, nữ tù nhân la hét trong hoảng loạn, và cầu cứu qua cửa hầm đang mở, nhưng vô ích. Cô nằm xuống sàn, và kinh hoàng nhìn những thanh kim loại ngày càng tiến lại gần, chỉ để chúng dừng lại ngay trên mặt cô. Màn hình và giọng nói đếm ngược bắt đầu bị nhiễu, và người phụ nữ mỉm cười vì nghĩ rằng mọi chuyện đã kết thúc. Thật không may, sự cố nhiễu kết thúc, và các thanh kim loại tiếp tục đi xuống để nghiền nát cô đến mất mạng. Sáng hôm sau, số 13 tiếp tục xem xét từng cm của chiếc hộp, nhưng cô vẫn không tìm thấy gì hữu ích. Khi trời bắt đầu mưa, cô đặt chiếc bình gần cửa hầm đang mở để hứng nước, và cuối cùng cô cũng có thể uống một ngụm. Một lúc sau, số 13 tỉnh dậy sau một giấc ngủ ngắn khi nghe thấy một giọng nói. Một cô bé đang ở cửa hầm hỏi về bản án của cô, và khi nghe đó là 7 năm, cô bé kết luận rằng số 13 chắc hẳn là tù nhân chính trị. Cô bé đổ đầy nước sạch vào bình, và đưa qua một túi nhỏ thức ăn viên, mà số 13 ngay lập tức ăn. Sau đó, cô bé nhắc nhở cô, rằng các công dân sẽ quyết định tương lai của mỗi tù nhân, phớt lờ số 13 khi cô nói mình vô tội. Khi thời gian tiếp tục trôi đi, số 13 có thể cảm thấy sự tỉnh táo của mình đang mất dần. Cô không thể chịu đựng sự cô lập được nữa, vì vậy cô túm lấy sợi dây và bắt đầu tự kết liễu. Trong vài giây, cô không thể thở được, nhưng khi cô sắp ra đi, tay cô buông sợi dây ra. Rồi cô suy sụp, nhận ra rằng cô thậm chí không thể kiểm soát được cái kết của chính mình. Vài tháng sau, số 13 vẫn còn sống và bị mắc kẹt trong hộp. Cô được cho hạt giống trong một mảnh báo, vì vậy cô thả chúng vào bát, và giữ tờ giấy gần cửa hầm để lấy chút ánh sáng. Thật không may, các bài báo được viết bằng một ngôn ngữ mà cô không thể đọc được. Số 13 khóc vì cảm thấy mình đang bị tra tấn. Một lúc sau, số 13 đưa tay qua cửa hầm và tìm kiếm xung quanh, cho đến khi cô tìm thấy quả bóng cao su. Bây giờ cô đã có thứ gì đó để giữ cho mình bận rộn. Những ngày tiếp tục trôi qua với những thói quen nhàm chán. Số 13 ngủ, chơi với quả bóng, và khi bảng điều khiển mở cửa hầm, cô nhìn ra phong cảnh để đón chút nắng. Chẳng mấy chốc, những vết thương xuất hiện trên cơ thể cô và ngày càng trở nên tồi tệ hơn. Trong khi đó, ở một chiếc hộp khác, một người đàn ông đang trải qua bản án 5 năm của mình. Anh ta đã ở đó 1000 ngày, vì vậy bây giờ anh ta chẳng khác gì một cái vỏ rỗng lặp đi lặp lại, tôi đang ở nơi tôi chọn.
Một buổi chiều, một chiếc máy bay không người lái nhấc chiếc hộp của số 13 lên và thả nó vào một khu rừng, nơi giam giữ hàng chục tù nhân. Cô bé quay lại và hỏi cô đang làm gì, số 13 trả lời, để cải tạo. Sau đó, cô bé chia sẻ rằng mình đang đọc Shakespeare, một tác giả đã bị cấm từ lâu. Số 13 không biết cái tên đó, nhưng nói rõ rằng cô biết đọc, chỉ là cô không được phép làm vậy trong hộp. Sau khi chỉ ra rằng không thể có sự cải tạo nếu không có sách, cô bé nắm lấy tay số 13 và trích dẫn một câu trong Romeo và Juliet. Số 13 thấy nó thật hay và hy vọng một ngày nào đó sẽ được đọc nó, vì vậy cô bé cố gắng cho cô mượn cuốn sách. Tuy nhiên, số 13 từ chối vì không muốn gặp rắc rối. Cô bé cho số 13 một ít thức ăn và hứa sẽ quay lại để đọc cho cô nghe. Sau khi cô bé rời đi, số 13 cứ nghĩ về cái chạm và đôi môi của cô bé, vì vậy cô ấy cuối cùng đã tự thỏa mãn bản thân, trong khi máy quay ghi lại mọi thứ. Một năm sau khi cô bắt đầu bị giam cầm, số 13 đang ăn một ít hạt từ một chiếc túi và tìm thấy một cuốn sách nhỏ giấu trong đó. Cô nằm xuống quay lưng lại với máy quay trước khi mở nó ra và vui mừng khi thấy đó là Romeo và Juliet. Đọc những câu trích dẫn đầy chất thơ mang lại cho cô một chút hy vọng. Lần tiếp theo số 13 có nước sạch, cô tắm rửa cơ thể và đảm bảo làm sạch các vết thương để tránh nhiễm trùng. Chạm vào vết thương rất đau đớn, nhưng cô vẫn cố gắng chịu đựng. Sau đó cô hất nước bẩn ra ngoài. Máy quay ghi lại cảnh này và phân loại nó là lãng phí nước, vì vậy chiếc hộp của số 13 bị đưa trở lại bờ biển. Cuối cùng cô bé lại đến thăm và tự hỏi số 13 đã làm gì để bị di chuyển. Thay vì trả lời, số 13 hỏi cô bé làm thế nào để quyết định cho ai ăn. Cô bé giải thích rằng mình chỉ đi vòng quanh và nói chuyện với nhiều tù nhân nhất có thể. Hôm nay dường như sắp có bão, nên cô bé sẽ phải về sớm. Số 13 cũng hỏi tuổi của cô bé và biết rằng cô bé 16 tuổi, khiến cô thừa nhận rằng cô bé làm cô nhớ đến người em gái đã mất của mình. Nhiều tuần tiếp tục trôi qua và số 13 chỉ còn tỉnh táo nhờ cuốn sách nhỏ. Cô giấu nó trong một kẽ hở trong hộp và cẩn thận lấy nó ra, bất cứ khi nào cô muốn đọc một câu trích dẫn, luôn đảm bảo quay lưng lại với máy quay. Đôi khi cô khao khát đọc đến mức phải dựa vào ánh trăng, dù nó không sáng bằng mặt trời. Một ngày nọ, máy bay không người lái lại di chuyển chiếc hộp và số 13 nhìn nó bay trên đại dương. Khi nó hạ cánh, một người xuất hiện ở cửa hầm, ăn một quả táo chỉ để trêu tức cô. Số 13 khóc khi xin ít nhất một miếng và cầu xin lòng thương xót, nhưng gã đàn ông chỉ nói, hắn sẽ không thương xót bất kỳ con vật nào trong những chiếc hộp này. Nếu tùy hắn quyết định, mọi tù nhân sẽ bị hành quyết mà không có cơ hội cải tạo. Sau một hồi tranh cãi ngắn, gã đàn ông nói rằng hắn sẵn sàng thực hiện một cuộc trao đổi. Số 13 sẽ có một quả táo nếu cô để hắn làm chuyện bậy bạ với mình. Số 13 quá tuyệt vọng vì đói nên đã đồng ý, vì vậy cô cúi xuống, quay lưng về phía cửa hầm khi gã đàn ông làm nhục cô. Máy bay không người lái tuần tra bắt quả tang họ và nổ súng. Gã đàn ông bị hạ sát ngay lập tức và một viên đạn lọt được vào trong hộp, làm số 13 bị thương ở chân. Bất chấp cơn đau tột cùng, số 13 với tay ra ngoài và chụp lấy quả táo, cô bắt đầu ngấu nghiến nó một cách nhanh chóng. Thật không may, cô phát hiện ra quả táo đầy giòi và cuối cùng nôn ra. Đêm đó, số 13 bị đánh thức bởi tiếng báo động. Một giọng nói giải thích rằng việc trao đổi để lấy thức ăn là trái với quy định, vì vậy, như một hình phạt, số 13 sẽ phải trải qua 7 ngày không ngủ. Đây là lời cảnh báo duy nhất mà số 13 nhận được, nếu cô vi phạm quy tắc một lần nữa, cô sẽ bị kết liễu. Một ánh sáng chói lòa được bật lên bên trong hộp và chuông báo động không bao giờ ngừng kêu. Vì vậy trong 7 ngày tiếp theo, số 13 không thể ngủ được. Cô cố gắng dùng áo che mắt và tai, nhưng vô ích. Cô chỉ có thể hét lên trong tuyệt vọng khi cô cảm thấy tâm trí mình đang rơi vào vòng xoáy đi xuống. Đôi khi chuông báo động dừng lại và số 13 cố gắng ngủ, nhưng ngay khi cô nhắm mắt lại, chuông báo động lại vang lên. Trong tuần không ngủ, số 13 đã ở trong hộp được 2 năm. Một lúc sau, số 13 nhận thấy có những người đang sống vui vẻ bên ngoài chiếc hộp. Giọng nói đột nhiên thông báo rằng cô đã phải chịu một bản án oan, vì vậy các công dân đã đồng ý thả cô ra. Một khuôn mặt phụ nữ xinh đẹp xuất hiện trên cửa hầm và bằng cách nào đó đã vào được bên trong. Số 13 nghĩ rằng cô ấy trông quen quen, nhưng không nhận ra cô ấy. Người phụ nữ ngồi trên ghế sofa trong khi nghịch một tách trà, giải thích rằng tất cả chỉ là ảo giác và số 13 sẽ không được thả. Thực tế, người phụ nữ xinh đẹp này chính là dáng vẻ của số 13 trước khi bị bắt. Người phụ nữ giải thích về những chuyến du hành tinh thần mà bộ não con người có khả năng trải qua và cười một cách cuồng loạn trong khi số 13 khóc trong đau đớn. Khi giọng nói trong hộp cuối cùng cũng thông báo rằng hình phạt đã kết thúc, số 13 cuối cùng cũng có thể ngủ và ảo giác biến mất, nhưng nó đã để lại cho cô một cú sốc tâm lý. Vài đêm sau, số 13 nhìn thấy pháo hoa trên bầu trời. Giọng nói trong hộp giải thích đó là năm mới, và để ăn mừng, các công dân đã chọn ân xá cho tất cả các tù nhân trong hộp, ngoại trừ những người bị kết án chính trị.
Điều này có nghĩa là số 13 không được rời đi. Đêm đó, số 13 phát hiện ra rằng mình bắt đầu rụng răng. Một buổi sáng, một bà lão xuất hiện bên ngoài chiếc hộp của số 13 và gõ vào tường bằng một lưỡi dao cạo rỉ sét trước khi nói. Bà giải thích rằng bà đã ở trong hộp 15 năm và trải nghiệm đó đã định hình bà thành con người của ngày hôm nay. Bà lão đưa cho số 13 lưỡi dao cạo trước khi nói rằng bà ghét con người mà mình đã trở thành. Số 13 nhìn chằm chằm vào lưỡi dao cạo trên da mình nhưng không dám dùng nó. Cuối cùng, cô bé hâm mộ Shakespeare lại đến và số 13 phải mất vài giây để nhận ra cô bé là thật. Sau khi đổ đầy nước sạch vào bình, cô bé chạm vào tay số 13 và trích dẫn cuốn sách, vì vậy lần này số 13 có thể hoàn thành câu nói. Vài tháng sau, bụng của số 13 đã to lên trông thấy. Hóa ra cô đang mang thai, do cuộc gặp gỡ với gã đàn ông cầm quả táo. Lần sau khi cô bé đến, cô bé nói với số 13 rằng người của cô muốn cứu cô và để cô sống nốt bản án của mình dưới sự chăm sóc của họ. Lời nói của cô bé kích hoạt báo động và cửa hầm đóng lại trong khi cô bé chạy đi. Số 13 chỉ có thể hét lên trong đau đớn vì mất đi cơ hội của mình. Vài tuần sau, một người đàn ông mới xuất hiện ở cửa hầm. Ông ta nhận thấy số 13 đang mang thai và cô vẫn còn 4 năm nữa. Người đàn ông tự hỏi liệu số 13 có nhận ra lòng thương xót không và chỉ vào một chiếc hộp đang cháy. Ông ta nghĩ rằng một cái kết nhanh chóng là tất cả những gì số 13 nên yêu cầu, nhưng cô từ chối lời đề nghị của ông ta. Sau đó, số 13 nhận thấy có nước nhỏ giọt từ trần nhà và với tay lên để tháo một con vít lỏng. Cô dùng nó để giũa móng tay trước khi làm rơi nó. Sau đó cô cào vào cái lỗ do con vít tạo ra, hy vọng làm nó to hơn. Vài tháng sau, số 13 bắt đầu cảm thấy các cơn co thắt. Cô quỳ xuống và đau đớn rặn, cho đến khi đứa bé chào đời. Số 13 ôm chặt đứa trẻ, trong khi dùng răng cắn đứt dây rốn. Ngay lúc đó, chuông báo động vang lên, và giọng nói trong hộp thông báo rằng số 13 đã vi phạm một quy tắc khác, bằng cách đưa người thứ hai vào hộp, vì vậy việc kết liễu sẽ được tiến hành. Đột nhiên, khí gas tràn vào hộp và làm số 13 bất tỉnh. Khi số 13 tỉnh dậy, cô phát hiện ra con mình đã bị mang đi. Cô la hét khi suy sụp và cầu xin được trả lại con. Sau 4 năm bị giam cầm, cả một cơn bão lớn và những con sóng biển mạnh liên tục đập vào hộp. Vì những cái lỗ mà số 13 đã tạo ra, nước liên tục tràn vào và làm hỏng bảng điều khiển ánh sáng. Khi số 13 với tay ra ngoài xem có tìm thấy gì hữu ích, hệ thống bị trục trặc do nước và đóng cửa hầm vào tay cô. La hét trong đau đớn, số 13 liên tục kéo tay mình, nhưng không rút ra được mà còn làm nó bị thương nặng hơn. Chẳng mấy chốc, hệ thống lại bị trục trặc và cửa hầm mở ra, cuối cùng giải thoát cho cô với một cánh tay bị gãy. Một lúc sau, số 13 nhìn thấy một con bọ và giẫm lên nó bằng chân trần. Sau đó cô tóm lấy nó và ăn, suýt nôn ra trong quá trình đó. Nước vẫn đang tràn vào, vì vậy cô hứng một ít vào bình của mình, nhưng chẳng mấy chốc chiếc hộp đã bị ngập. Ngay cả khi có nước xung quanh, số 13 vẫn cố đọc sách. Cuối cùng, mực nước cao đến mức số 13 khó có thể đứng vững. Hệ thống phát hiện sự can thiệp bất hợp pháp và thông báo rằng việc xử tử sẽ được tiến hành. Khi số 13 vật lộn để nổi, một chiếc máy bay không người lái xuất hiện để nhấc chiếc hộp lên. Tuy nhiên, khi nó bay đi, chiếc máy bay không người lái bị sét đánh trúng và nó rơi xuống đất. Chiếc hộp cũng rơi xuống và chẳng mấy chốc bị sóng cuốn đi. Vào buổi sáng, ba người trẻ đang chơi đùa bên bờ biển. Họ nhận thấy chiếc hộp dạt vào bờ, theo sau là chính số 13, nhưng họ phớt lờ cô và đi về nhà. Tóm tắt phim và review phim đến đây đã hết. Hãy để lại bình luận, like và đăng ký kênh Tân Hoàng Phước TV để ủng hộ kênh và để xem review nhiều phim mới nhất nhé.